Hello, everyone, and welcome to DCI Global Level 8 Automatic Leadership. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với quay trở lại với lại DCI cấp độ 8 lãnh đạo tự động. For those of you who may not know me, my name is John Brady. Và với những người mà chưa biết tôi thì tôi xin giới thiệu tôi là John Brady. And I'm here today as a Diamond Cutter Institute teacher. Và ngày hôm nay tôi có mặt ở đây là trong vai trò là giảng viên năng lượng kim cương. Some of you may also know me as a professor of the Sedona College of International Management. Và có một số bạn có thể là biết tôi cũng là giáo sư của trường SCAM ở Sedona. And I have another role as the executive director of the Asian Legacy Library. Và tôi cũng có một vai trò khác là giám đốc điều hành của Thư viện Di sản châu Á. For over 30 years, we've searched the world for the original manuscripts of the ancient and timeless wisdom of Asia. Và trong vòng hơn 30 năm qua, chúng tôi đã đi tìm kiếm khắp nơi trên thế giới, tìm kiếm những bản thảo gốc của những cái trí tuệ cổ xưa. And we have digitally preserved millions of pages of timeless wisdom. Và chúng tôi đã số hóa để mà giữ gìn những hàng triệu cái trang sách từ những cái trí tuệ mà vô hạn này, vô thời gian. And is now being offered on our new website. Và bây giờ nó được đưa lên trên cái trang web mới của chúng tôi. So most of our life tools originate from the Asian Legacy Library. Và phần lớn những cái công cụ mà của chúng ta, công cụ cuộc sống của chúng ta học á, là nó xuất phát từ những cái thư viện di sản châu Á này. And they're generally translated by Geshe Michael and the translation team. Và nó được nói chung là được dịch bởi Geshe Michael và đội ngũ phiên dịch. And when I was actually preparing for today's class, I noticed the origins were stated that they came from Asian Legacy Library. Và khi mà tôi đang lúc mà tôi chuẩn bị cho cái bài giảng ngày hôm nay á, thì tôi nhận ra là những cái nguồn gốc đã được mà của cái tài liệu này đã được đến từ cái thư viện di sản châu Á đó. So I welcome all of you back, and I welcome all of you who are now taking maybe DCI for the first time. Và tôi chào đón các bạn quay trở lại và chào đón các bạn mà lần đầu tiên tham dự DCI lần đầu tiên. Today I'll be teaching Life Tool 7. Và ngày hôm nay tôi sẽ dạy công cụ số 7, cuộc sống số 7. It's called the Four Magnets Finding People to Lead. Với tiêu đề là 4-500 tìm người để dẫn dắt, hay còn gọi là 4 cách thu phục lòng người. And I just want to remind all of us about the definition of what a leader is. Tôi muốn nhắc lại chúng ta định nghĩa về một nhà lãnh đạo. And a true leader holds in their mind most of the time how they lead others. Một nhà lãnh đạo thực sự luôn ghi nhớ trong đầu cách họ dẫn dắt hay là hướng dẫn người khác. How they can help people get to a better place. Cách mà họ có thể giúp mọi người đến một nơi tốt đẹp hơn. And the Four Magnets is a powerful technique for getting them there. 4 cách thu phục lòng người là một cái kỹ thuật quyền năng để đưa mọi người đến đó. To a better place in their personal development as leaders. Đến một nơi tốt đẹp hơn trong hành trình phát triển cá nhân của họ với tư cách là nhà lãnh đạo. And these four magnets can be taught of as foundational techniques. 4 cách thu phục lòng người này có thể được dạy như là những cái kỹ thuật nền tảng. Which a true leader always relies on. Mà nhà lãnh đạo chân chính luôn tin tưởng, tin cậy.
And in order to attract talented people, để thu hút nhân tài, người tài, for the purposes of creating a powerful vision that their leadership would like to see manifest into their world. với mục đích tạo ra một cái tầm nhìn có sức ảnh hưởng mà lãnh đạo muốn nhìn thấy được hiển lộ trong thế giới của họ. And we said a true leader is a living example. Chúng ta đã nói một nhà lãnh đạo thực sự là một tấm gương sống, một hình mẫu sống. We also use this phrase, leadership without words. Chúng ta cũng sử dụng cụm từ lãnh đạo không lời. Someone who is living the worldview of a DCI system in a complete way. Đó là một người là sống theo thế giới quan của hệ thống DCI một cách trọn vẹn, một cách hoàn chỉnh. In their personal life, trong cuộc sống cá nhân của họ, business life, cuộc sống kinh doanh của họ, and in ways to find how to give back to our planet and the people here. Theo những cái cách mà chúng ta tìm cách trả lại cho hành tinh này, trả lại cho những cái con người ở đây. In a significant way to give back. Theo một cách có ý nghĩa mà để mình trao trả lại. And so there are several life tools that we offer here in automatic leadership that link together. Vì vậy, một số công cụ cuộc sống mà chúng tôi cung cấp trong khóa học lãnh đạo tự động này có cái sự liên kết với nhau. And each life tool individually will increase our depth of understanding. Từng công cụ cuộc sống riêng lẻ sẽ tăng cường sự hiểu biết sâu sắc của chúng ta. On how we plant seeds for leadership and how it's a lifelong pursuit. Về cái cách mà chúng ta gieo hạt lãnh đạo và làm thế nào để điều này trở thành một mục tiêu theo đuổi suốt đời. And we can read over and over again this amazing manual. Và chúng ta có thể đọc đi đọc lại cuốn tài liệu tuyệt vời này. And we'll always come up with more golden nuggets that might have been hiding on us before. Nó luôn trồi lên những cái hạt cốm vàng, những cái ý tưởng vàng mà trước đây nó ẩn trốn đâu đó mà chúng ta không nhìn thấy. So I sincerely ask you to always come back to your manuals. Vì vậy, tôi chân thành yêu cầu các bạn luôn xem lại cuốn tài liệu của mình. Try to make it a true companion. Cố gắng biến nó thành một người bạn đồng hành thực sự của mình. And it will show you over and over new ways to plant the seeds for dynamic skills to lead. Và nó sẽ cho các bạn những cái cách mới để mà gieo những cái hạt giống để mà mình có những cái kỹ năng mà đa dạng, năng động để mà dẫn dắt người khác. Seiji, I think the next slide. Next slide. So now there are life tools in this manual that teaches us on how to plant the seeds to be a leader. Và cho đến giờ phút này thì có những cái công cụ mà trong tài liệu này thì nó đã dạy cho chúng ta làm thế nào để gieo hạt để trở thành lãnh đạo. And now the four magnets will give you the skills to plant the seeds necessary to become a successful leader. Và bây giờ bốn cách thu phục lòng người này, sẽ trao cho bạn những cái kỹ năng để mà mình gieo cái hạt giống cần thiết để trở thành một nhà lãnh đạo thành công. So let's review together. Bây giờ chúng ta hãy ôn lại cùng với nhau. The setting in the four is in the mode of your business life, the way we presented in the manual. Trong cái bối cảnh là trong bốn cái phương cách mà cái cuộc sống kinh doanh của bạn mà chúng ta trình bày trong cái tài liệu này Your career, is how we show it.
là cái sự nghiệp của bạn mà bạn biết là và làm thế nào để chúng ta thể hiện điều đó. But please don't limit the use of this just to business. Nhưng mà đừng có giới hạn cái việc sử dụng cái này ở trong chỉ trong kinh doanh. They're for our families, for example. Vì vậy mà chúng ta có thể áp dụng cho cả những gia đình của chúng ta. For all our future goals. Cho tất cả những cái mục tiêu tương lai của chúng ta. And for really anything you want to achieve with the 4 steps. Và thật sự là với bất kỳ một cái điều gì mà bạn muốn đạt được với 4 bước, bằng 4 bước. Next slide, I believe. Yeah, thank you. So, attracting your team members with your generosity is the first magnet. Thì cái cách thu phục lòng người đầu tiên đó là chúng ta hãy thu hút những cái đội nhóm của mình bằng cái sự hào phóng của mình, tức là Number 2 is encouraging them in a luxurious way. Cách thứ hai Bông là mình động viên khích lệ họ theo một cái cách nó rất là gọi là xa hoa, những cái lời tức là mình không tiếc lời động viên họ. And then get them to act on what they've learned. Thứ ba Bông là mình giúp họ hành động dựa trên tức là thực hành những gì mà họ đã học. This one's super important. Đây là cái điều nó cực kỳ quan trọng. And then finally, the fourth is practice what you preach. Và cái cách thứ tư Bông là chúng ta hãy thực hành những gì mà bạn đã dạy người khác. An exceptional form of leadership really is brought through a process of mentorship. Hình thức đào tạo lãnh đạo đặc biệt thực sự cần được rèn luyện thông qua một quá trình kèm cặp. And it's a learning process transmitted and taught by a true leader. Đó là một quá trình học hỏi cần được truyền đạt và đào tạo bởi một nhà lãnh đạo thực sự. And really, it's given to somebody who has a natural talent or gift, but needs to be brought through a process of learning. Thực sự, nó được trao cho những người có tài năng hoặc là năng khiếu bẩm sinh, nhưng cần phải được rèn luyện qua một quá trình học hỏi. You know, we did in level 2 of DCI the different talents that we have, right? Chúng ta đã học ở trong khóa học DCI cấp độ 2 về những tài năng khác nhau mà chúng ta có. And a passion for a talent that we are really attracted to attain. Và niềm đam mê về tài năng mà chúng ta thực sự muốn đạt được. And so this is a very interesting system of having a true leader. Vì vậy, đây là một hệ thống rất là thú vị khi có một nhà lãnh đạo thực sự. Who has a natural talent or a very passionate want of a talent. Người có tài năng tự nhiên hoặc là rất là đam mê muốn có một tài năng. But needs to be brought through this process of learning how their talent is fully developed. Nhưng mà cần phải trải qua quá trình học hỏi để tài năng của họ được phát triển đầy đủ. Like a gifted singer or a gifted musician. Giống như là ca sĩ tài năng hoặc là nhạc sĩ tài năng.
It is this idea that they become an apprentice and apply themselves to the master. Ý tưởng này có nghĩa là họ sẽ trở thành một người học việc và đi theo một bậc thầy. And really, it's very rare and extraordinary seeds that we would find that leader, that real master of that particular thing you'd like to evolve in your life. Thực sự đây là những hạt giống rất hiếm và đặc biệt để chúng ta có thể tìm thấy một nhà lãnh đạo, một bậc thầy thật sự của một cái lĩnh vực cụ thể nào đó mà bạn muốn phát triển trong cuộc đời của mình. And it's totally doable with a strategic four-step planning system. Và điều này hoàn toàn khả thi khi mà chúng ta sử dụng hệ thống 4 bước gieo hạt chiến lược để đạt được điều này. And we've all in our lives, starting when we were very young, having mentors, teachers in school. Trong cuộc đời chúng ta thì tất cả chúng ta từ khi còn bé đều có người hướng dẫn như là thầy cô giáo ở trường học chẳng hạn. Even, throughout college, there may have been individual professors or mentors who suddenly you discover what you want to do with the rest of your life. Ngay cả trong suốt thời đại học, có thể là đã có những giáo sư hoặc là những nhà cố vấn cá nhân nào đó mà nhờ họ đột nhiên bạn phát hiện ra là bạn muốn làm gì trong phần đời còn lại của mình. I remember my really first professional job gave me the opportunity to be mentored. Tôi còn nhớ công việc chuyên nghiệp đầu tiên của tôi đã cho tôi một cái cơ hội được kèm cặp. And it was one of the owners of our company that hired me. Một trong những người chủ sở hữu công ty đã thuê tôi làm việc. And I remember I stuck to them like glue every day. Tôi còn nhớ là tôi đã bám chặt với họ như keo dính mỗi ngày. And he gave me many opportunities to fail and many opportunities to succeed. Ông ấy đã cho tôi nhiều cơ hội để thất bại và nhiều cơ hội để thành công. And it was just an enormous opportunity and privilege to be what we call fast-tracked into a position. Đó chỉ là một cái cơ hội và một đặc ân to lớn để đẩy nhanh cái sự tiến bộ để được lắp vào một cái vị trí. And I didn't know it, but it was being this whole process to replace his position. Tôi đã không biết điều đó, nhưng toàn bộ quá trình này là để thay thế vị trí của ông ấy. He wanted to move into the company's position of running what we would call special markets now and social media. Ông ấy muốn chuyển sang một vị trí điều hành một thị trường đặc biệt của công ty mà hiện nay chúng ta gọi thị trường này là truyền thông xã hội. And I remember once when he asked me without any preparation or pre-notification. Tôi nhớ một lần khi ông ấy yêu cầu tôi mà không có bất kỳ một cái sự chuẩn bị hay báo trước nào cả. To present to about 45 the state of California representatives of our company. Yêu cầu tôi thuyết trình cho khoảng 45 nhân viên đại diện của công ty chúng tôi tại tiểu bang California. A new line of products that were
hopefully going to be very successful in very high-end stores in the US. Thuyết trình về một dòng sản phẩm mới mà chúng tôi hy vọng là sẽ rất là thành công và ở cho các cửa hàng cao cấp ở Mỹ. And that was the moment my mentor was setting me up to let me go free for the first time. Đó là thời điểm mà người cố vấn của tôi sắp đặt để mà tôi được tự do tuôn chảy lần đầu tiên. And when I think about those seeds, how fortunate I truly was before even the word seeds became a part of my life. Khi tôi nghĩ về những hạt giống đó, tôi thực sự thấy mình may mắn rất là nhiều, ngay cả trước khi mà cái từ hạt giống nó trở thành một phần trong cuộc sống của tôi. So I'll go more into the detail of each of these four magnets in a few minutes. Vì vậy là trong vài phút nữa, tôi sẽ đi sâu hơn vào chi tiết của từng cái cách thức trong 4 cái cách thu phục lòng người này. But I wanted to just go back to some of the previous life tools that we've learned. Nhưng tôi chỉ muốn quay lại một số cái công cụ trước đó mà chúng ta đã học qua. And how they weave into the four magnets. They thread through the four magnets. Làm thế nào mà các công cụ đó nó đang xen vào 4 cái 500, nó liên kết với lại 4 cái cách thu phục lòng người này. And one really important one is called Karmic Intelligence, life tool number 4. Một công cụ thực sự quan trọng được gọi là trí thông minh nhân quả là công cụ số 4. It really is a life tool that sets the stage for what follows in the full manual. Và công cụ này thực sự tạo tiền đề cho những cái công cụ tiếp theo trong toàn bộ tài liệu đi sang cấp độ 8. And karmic intelligence means that we understand the critical basics of the diamond cutter system. Trí thông minh nhân quả nghĩa là chúng ta hiểu những cái điều cơ bản quan trọng của hệ thống năng đoạn kim cương. Everything we've learned back from level 1 on up to now. Tất cả mọi thứ mà chúng ta đã được học từ cấp độ 1 cho đến nay. But really it comes down to the essence of two foundational tools. Và nhưng mà nó thực sự nó chốt lại vào cái bản chất của hai công cụ nền tảng. And you know, it's about this thing. Bạn biết đấy, chính là về điều này. Having the intelligence about where things are truly coming from. Đó là mình có cái trí thông minh về nguồn gốc thực sự của mọi thứ, mà mọi thứ nó đến từ đâu. And it only makes our regular intelligence become absorbed with the wisdom to enact the 4-step plans that we want to do. Nó chỉ làm cho cái trí thông minh thông thường nó được hấp thụ và nó trở thành cái trí tuệ này bằng cái kế hoạch 4 bước mà chúng ta đã thực hiện. And in this case, it's about getting the ultimate result for attaining leadership qualities that we're looking for. Và trong trường hợp này, đó là việc mà mình đạt được cái kết quả tối hậu để mình đạt được những cái phẩm chất lãnh đạo mà chúng ta đang tìm kiếm. Can you bring up the next slide, Seiji? And so I'm not going to go through the 4 steps because you know them inside and out and upside down. Tôi sẽ không ôn lại 4 bước gieo hạt bởi vì bạn đã học qua điều này, bạn đã biết rồi. Keep going. There we go. Step 3. And then, of course, the ultimate step, coffee meditation. Bước cuối cùng là bước thiền cà phê. But there are 2 fundamental parts of karmic intelligence.
Và có hai cái phần nền tảng trong cái trí tuệ nhân quả. You recognize that the world around us is like a blank white screen. Thì đầu tiên là mình nhận ra được là cái thế giới xung quanh mình nó giống như là một cái màn hình trắng trống rỗng. We talked about it in level 7 as a clear diamond. Chúng ta đã nói trong cái design cấp độ 7 về cái viên kim cương mà trong suốt. Like the pen when all the dogs and the people leave the room and the pen is on the table. Thì nó giống như là cái bút có bông khi mà tất cả chó và người rời khỏi căn phòng và lúc đó cái bút này nó nằm ở trên bàn. And the second is the idea of the movie projector, which projects the images of the movie onto the white screen. Và cái thứ hai, cái phần thứ hai là cái ý tưởng về cái máy chiếu mà nó sẽ phóng chiếu ra cái hình ảnh của cái bộ phim ở trên màn hình. These are the seeds within our mind. Đây là những cái hạt giống bên trong tâm trí của chúng ta. We can say how we treated others in the past. Chúng ta có thể nói đây là hạt giống về cái cách mà chúng ta đối xử với người khác trong quá khứ. And as these seeds open, và khi những hạt giống này nó nảy mầm, each in their own time, luminous images emerge to overlay and unify the parts of the pen. Thì vào đúng cái thời điểm thì là những cái hình ảnh mà lóe sáng này bắt đầu nó trồi lên và nó sẽ bắt đầu dán lên, nó thống nhất tất cả các bộ phận của cây bút lại với nhau. And so, that's part of it. But when we come back into the room and as we approach the table where the pen is, bam, we recognize it as a pen immediately. Và cái đó là cái phần mà khi mà chúng ta mà quay trở lại căn phòng thì khi chúng ta tiến đến cái bàn nơi mà cái vị trí mà cái bút nó đang ở đó thì bùm một cái là mới bắt đầu mình nhận ra được nó, mình bắt đầu mình nhìn thấy đó là cái bút và mình nói đó là cái bút. In karmic intelligence, these two foundational parts of understanding where everything in our world, all the people in our world come from. Và trong cái trí tuệ nhân quả đó thì có hai cái phần nền tảng về của cái việc mà mình hiểu được mọi thứ trong thế giới của mình và thế giới xung quanh mình và tất cả mọi người trong cái thế giới này đến từ đâu. Creates a new dimensional way of looking at the four magnets life tool. Và nó tạo ra một cái chiều kích khác để mà chúng ta nhìn vào trong cái công cụ là 4 cách thu phục lòng người. And so rather than go in order, I'm going to go directly to magnet number 3. Thì thay vì là đi theo một cái trình tự thì tôi sẽ bắt đầu nói trực tiếp vào cái cách thu phục lòng người là thứ 3. Get them to act on what they've learned. Là mình hãy làm cho người khác hành động thực thi những gì mà họ đã học. We can understand the pen in our minds. Thì chúng ta có thể hiểu được về cây bút ở bên trong tâm trí của mình. And that's a big deal. We can get it. We can understand it intellectually. Và đó là một điều lớn. Chúng ta có thể đạt được, chúng ta có thể hiểu nó bằng trí tuệ. But if we're not really applying it in our practice of the four magnets, nhưng nếu chúng ta không thực sự áp dụng trí tuệ này vào việc thực hành 4 cách thu phục lòng người, and how we apply it and use it in our everyday experience, và cách chúng ta áp dụng nó và sử dụng nó trong trải nghiệm hàng ngày của chúng ta, then we set ourselves up to fail in attaining our leadership goals. Khi đó, chúng ta tự làm mình thất bại trong cái việc mà mình đạt được cái mục tiêu lãnh đạo của mình. So the pen and the 4 steps are truly how we plant our present world and the future world that we walk into. Vì vậy, cây bút và 4 bước thực sự là cách mà chúng ta gieo trồng thế giới hiện tại và thế giới tương lai mà chúng ta bước vào. And that's everyone and every single thing around us.
Đó là tất cả mọi người và mọi thứ xung quanh chúng ta. And so, apply now to magnet number 3. Vì vậy, hãy áp dụng ngay cái 500 thu phục lòng người thứ ba. This idea that we've already attracted the talented people to you as a leader. You've planted the seeds. Ý tưởng này rằng là chúng ta đã thu hút các nhân tài đến với mình với tư cách là một nhà lãnh đạo, tức là bạn đã gieo hạt. You've planted the seeds to have them come to you, and you've planted the seeds to begin to have a deep trust with them and in them. Bạn đã gieo hạt để họ đến với bạn, và bạn đã gieo những hạt giống để bắt đầu có được cái sự tin tưởng sâu sắc với họ và cái sự tin tưởng trong họ. And they become very adaptable to using the seed system. Họ trở nên rất thích nghi với cái việc và sử dụng cái hệ thống gieo hạt này. And they become highly effective to quickly achieve their goals. Và họ trở nên hiệu quả cao để nhanh chóng đạt được cái mục tiêu của họ. Whether they're individual goals or with a team working with this karmic intelligence. Cho dù đó là mục tiêu cá nhân của họ hoặc là cái mục tiêu với nhóm làm việc bằng cái trí thông minh nhân quả. And the results begin to flourish, and your team starts to see the power of seeds manifesting. Và kết quả bắt đầu đơm hoa kết trái, và nhóm của bạn bắt đầu thấy được cái sức mạnh của hạt giống được hiển lộ. Beyond the conventional systems of all those management manuals that sell millions of copies a year. Và nó vượt lên trên các hệ thống thông thường mà thường được giới thiệu trong các cuốn sách quản lý, quản trị mà bán được hàng triệu bản mỗi năm. And so we're teaching as leaders, we're teaching them how to make these conventional methods work all the time, as we say. Vì vậy, chúng ta đang giảng dạy với tư cách là những nhà lãnh đạo. Chúng ta đang dạy họ cái cách làm cho những cái phương pháp thông thường này nó có hiệu quả mọi lúc, như là chúng ta nói. So magnet number 3. Vì vậy mà 500 số 3, cách thu phục lòng người số 3, Get them thứ to 3, act on what they have already learned. là mình yêu cầu họ thực hiện những gì họ học, tức là I call it like teaching right action. Chúng ta gọi đó là hành động đúng, which is infused và nó được hòa vào, được thấm đậm with karmic intelligence. với trí thông minh nhân quả. And imagine if whole companies managed with the 4 steps and the pen. Và hãy tưởng tượng nếu toàn bộ công ty được quản lý bằng 4 bước gieo hạt và cây bút. What a change in all levels of unlimited success for everyone. Thì cái sự thay đổi trong tất cả các cấp độ thành công không giới hạn cho tất cả mọi người nữa như I thế mean, nào? think about it, including customers of your company. Ý tôi là bạn hãy nghĩ về điều đó, bao gồm cả những khách hàng của công ty. How you relate and work with your suppliers of your company. Và cái cách mà bạn liên hệ và làm việc với các nhà cung cấp của công ty. Your employees. Các nhân viên của bạn. Maybe you have business partners. How the pen and the 4 steps could make a major difference. Có thể là bạn có đối tác kinh doanh và cách cái bút và 4 bước có thể tạo ra một cái sự khác biệt lớn. And also creating the future growth and success of each employee. Và đồng thời tạo nên cái sự phát triển và thành công trong tương lai của từng nhân viên.
And so this is something that I feel the four magnets offers, especially number 3, immediate access to using these important tools. Vì vậy, đây là điều mà tôi cảm thấy là 4 cái 500, đặc biệt là 500 thứ 3, tiếp cận ngay lập tức cái việc mà sử dụng các công cụ quan trọng này. Now let's go to the first magnet. Bây giờ, chúng ta sẽ đi đến 500 đầu tiên. Attracting your team members with your generosity. Là việc mà mình thu hút các thành viên trong nhóm của bạn We bằng kind cái of call sự it the hào phóng practicing của the bạn. 4 steps of generosity. Chúng ta có thể gọi đó là cái sự thực hành 4 bước hào phóng. In this case, it's related to unifying your team of talented staff. Và trong cái trường hợp này á, nó liên quan đến cái việc mà mình thống nhất cái nhóm của mình, gắn kết các nhân viên lại với nhau. With ways of bringing them together. Bằng những cái cách mà mình có thể mang họ lại với nhau. I have a staff of about 8 in the Asian Legacy Library who are here with me in Sedona. Tôi có khoảng 8 nhân viên trong Thư viện Di sản châu Á. Họ đang ở đây với tôi ở Sedona. Once a week, I enjoy buying all of us lunch and sitting together so we can relax together. Mỗi tuần một lần, tôi thích mua đồ ăn trưa cho tất cả chúng tôi và chúng tôi ngồi cùng nhau để chúng tôi có thể thư giãn cùng nhau. And there's an effortless way that we debrief each other on certain matters which might be useful to share. Có một cái cách mà dễ dàng, không có nỗ lực là chúng tôi hỏi thăm nhau về những cái vấn đề nhất định nào đó, những vấn đề mà mọi người cảm thấy It là just hữu ích brings a để mà chia sẻ. new and vibrant energy to be with each other and not really get too serious about the day and the work. Nó mang lại một cái năng lượng mới và sôi động khi ở bên nhau, và nó không thực sự quá nghiêm túc trong ngày và nghiêm túc về công việc. And so, we all like some kind of simple, small material reward in general. Nói chung là tất cả chúng ta đều thích những cái phần thưởng vật chất nhỏ, đơn giản nào đó. And so it's a small but important thing to do this, not always consistently, but when you think the time is right. Đó là một cái việc nhỏ nhưng mà nó lại quan trọng nếu như mình làm được điều đó. Dĩ nhiên là không phải lúc nào nó cũng thích hợp để mà mình mua những cái món quà vật chất, nhưng khi bạn nghĩ rằng đó là một cái thời điểm thích And hợp then, thì mình funny, nên another làm. example is next month I'm going to arrange a one-week conference for all of us. Một ví dụ khác là vào tháng tới tôi sẽ sắp xếp một cuộc họp trong một tuần cho tất cả chúng tôi. And we're going to sit down together and create the vision for 2022. Và chúng tôi sẽ ngồi lại với nhau và tạo ra tầm nhìn cho năm 2022. And we're going to go hiking. Và chúng tôi sẽ đi bộ đường dài. We'll share meals together. Và chia sẻ những bữa ăn cùng nhau. We're even going to get a chef to make us wonderful lunches and dinners. Thậm chí chúng tôi sẽ thuê một đầu bếp để nấu cho chúng tôi những bữa trưa và bữa tối tuyệt vời. He's here with us now, and he's going to be the chef for the Peach Tree Cafe in the future. Hiện tại, người đầu bếp này đang ở đây với chúng tôi và anh ấy sẽ trở thành đầu bếp cho quán cà phê Peach Tree trong tương lai. But in the meantime, he needs the work, and it fits perfectly for him to cook wonderful lunches and dinners for the staff. Nhưng trong lúc này, anh ấy cần công việc và nó hoàn toàn phù hợp để anh ấy nấu những cái bữa trưa và bữa tối tuyệt vời cho nhân viên. So these efforts are creating small and more important bonds among all of the staff. We need to connect.
Vì vậy, những cái nỗ lực này á, nó đang tạo ra những cái mối liên kết nhỏ và quan trọng cho giữa tất cả các nhân viên mà chúng tôi cần kết nối. Especially because post-COVID, we haven't been together most of the time for 2 years. Và đặc biệt là do cái hậu đại dịch Covid, và chúng tôi đã không ở bên nhau trong khoảng thời gian gần 2 năm. And so this idea is also for a leader to understand what makes individual team members happy. Vì vậy, ý tưởng này cũng là để cho một nhà lãnh đạo hiểu được cái điều gì nó sẽ làm cho các nhân viên trong nhóm hạnh phúc. And also, we might consider planting seeds with the meditation practice of giving and taking. Và chúng ta cũng có thể xem xét việc gieo hạt bằng cách là thực hành bài thiền cho và nhận. In this way, a good, great team leader first develops in themselves this generous state of mind. Bằng những cái cách này á, thì một cái người trưởng nhóm giỏi á, thì đầu tiên phải phát triển trong bản thân mình một cái trạng thái tâm trí hào phóng. Also, the four modes of leadership, Life Tool 8, can truly be used here to practice with Magnet 1 and 2. Thì Bung là với cái 4 cái cách thức lãnh đạo, Bung một cái công cụ mà 4 cái cách thức lãnh đạo Bung cũng có thể được sử dụng ở đây để mà chúng ta thực hành cái cách thu phục lòng người thứ hai. Thứ nhất. And of course, one of them is coming from a place of love. Và dĩ nhiên là nó phải đến cùng với lại cái từ cái tình yêu thương và cái sự tử tế. Or the mode of power can also be applied to motivate a team member. Và cái sức mạnh của nó áp dụng vào trong cái việc mà chúng ta tạo động lực cho những cái thành viên trong đội nhóm của mình. And sometimes maybe the mode of wrath is essential and can have a team member truly have a breakthrough. Và đôi khi cái động lực nó đến từ cái động lực là cần thiết khi mà chúng ta có thể giúp cho cái đội nhóm của mình nó có được một cái sự vượt ngưỡng, một cái cú đột phá. Maybe it's something that they're not seeing that is holding them back to achieve their full potential. Có thể đó một cái điều gì đó mà họ không có nhìn thấy là nó đang níu giữ họ lại để không cho họ đạt được cái tiềm năng tối đa của họ. Magnet number 2 is called encourage them lavishly or luxuriously. Thì cái cách thu phục lòng người thứ hai Bung là mình động viên khích lệ họ, Bung không tiếc, nói chung là không tiếc lời động viên họ. I was with one company for 18 years. Thì Bung đây là một cái điều rất thật sự thú vị, bởi vì lúc đó tôi nhớ là tôi ở trong một cái công ty trong khoảng 18 năm. And very seldom was I recognized for small successes or even large success when I was responsible for record-breaking year earnings. Và ở Bung rất là ít khi mà tôi nhận ra được những cái sự thành công nhỏ cũng như là những cái sự thành công lớn khi mà tôi chịu trách nhiệm về những cái thu nhập mà gọi là đạt kỷ lục. I remember my boss saying something like "good job" or something like that. Và tôi còn nhớ Bung là người sếp của tôi, Bung hay nói những cái điều như là làm tốt lắm, hoặc là tương tự những điều tương tự như vậy. It really makes you feel that the company didn't want me to feel too comfortable. Thì điều đó nó làm cho mình có cái cảm giác là công ty không có muốn mình cảm thấy thoải mái. Or even assume maybe that I can be easily replaced. Hoặc là giả định rằng có thể là tôi có thể bị thay thế một cách dễ dàng. But in my 18-year career there in this company, nhưng mà trong cái sự nghiệp 18 năm của tôi ở trong công ty đó, I had 5 bosses, vice presidents of marketing. Và tôi có 5 phó chủ tịch về marketing.
They were either terminated, fired, và họ bị sa thải, or they failed to succeed in the culture of our company and just left. Hoặc là họ không có thành công trong cái việc thích nghi với lại cái văn hóa của công ty và họ phải rời đi. So really take the time and create a simple plan of taking every opportunity to recognize small successes. Thành ra là hãy dành thời gian, thật sự là phải dành thời gian và tạo ra những cái kế hoạch đơn giản để mà chúng ta dành những cái cơ hội, chộp tới những cái cơ hội để nhận diện, để nhận biết những cái sự thành công nhỏ của mình. And be very encouraging with your teams. Và hãy gọi là khích lệ đồng đội của bạn, trong những thành viên đội nhóm của bạn. The successful leaders always keeps their eye out for those small successes. Và những người mà lãnh đạo thành công luôn luôn để mắt tới những cái sự thành công nhỏ nhỏ của nhân viên của mình. And they mention them at every opportunity to that particular staff member. Và họ sẽ đề cập đến những cái thành công này của họ mỗi khi có cơ hội mà gặp gỡ nhân viên của mình. And it's regardless on how strong any of us consider ourselves to be. Thì cho dù là bạn cảm thấy là mình còn mạnh We mẽ như thế all nào đi nữa, respond better to encouragement rather than criticism. thì mình vẫn thích những cái lời mà động viên khích lệ hơn là những cái lời chỉ trích. And criticism is a conventional control mechanism. Thì những cái lời những cái sự chỉ trích đó, nó là một cái cơ chế kiểm soát mà theo cái kiểu thông thường. And many companies allow in their management culture this critical mechanism. Thì rất là nhiều cái công ty là cho phép cái văn hóa mà quản trị của họ đó là sử dụng cái And so cái do the cơ opposite chế and get the feeling of value across to your staff. cơ chế mà gọi là chỉ trích này và họ làm, và đồng thời như vậy thì khi mà mình làm ngược lại và có được cái cảm giác là có giá trị trong nhân viên của mình đó. You know, and a skilled leader might also choose to highlight the achievements of other teams. Và ngoài ra một cái nhà lãnh đạo mà khéo léo cũng có thể là chọn cái cách là mình sẽ gọi là làm nổi bật cái thành tựu của các thành viên khác trong đội nhóm. It's a true method of motivating your own staff. Thì đó là một cái phương pháp thực sự để mà mình động viên, khích lệ nhân viên của mình. Okay, let's go to magnet number 4. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái cách thu phục lòng người thứ tư. It's called practice what you preach. Nó được gọi là thực hành những gì bạn dạy. And it's a little bit different. It's not the same as being a living example. A little bit different. Thì nó có một chút xíu khác biệt, cái nó không có giống như là mình trở thành một cái hình mẫu sống. I mean, tấm gương to sống. get to the Nó không level of giống như seeds, we can link directly to DCI level 5. Thì khi mà nói về những cái cấp độ về hạt giống thì chúng ta có thể quay trở lại cái DCI cấp độ 5. There's a life tool that talks about the 5-star business relationship. Thì có một cái công cụ mà nói về mối quan hệ về cái ngôi sao 5 cánh trong Empower kinh your doanh. business partners. Tức là mình trao quyền cho đối tác kinh doanh của mình, your team, your coworkers. Cho đồng đội của mình, cho Teach your competition and people below you in the company everything you know. Là mình bằng cách là mình dạy cho đối thủ kinh doanh của mình, là dạy cho những nhân viên cấp dưới mình ở trong công ty tất cả những gì mà mình biết. Teach them your job so you can create the most knowledgeable team. Bạn hãy dạy cho họ những cái về công việc của bạn để mà bạn có thể tạo ra một cái đội ngũ là có sự hiểu biết nhất.
make your employees grow, and once in a while encourage them to go into this place of maybe getting a different job at a different company for more growth. Thì mình hãy giúp cho nhân viên, hãy khiến cho nhân viên làm cho nhân viên của mình phát triển, đúng không? Và có thể là một cái thời điểm nào đó mình có thể khuyến khích họ đi đến một cái nơi nào đó mà có thể là một cái công việc khác, hoặc là ở một cái công ty khác mà nó giúp cho họ có thể phát triển được nhiều hơn. Give your customers what they want before they know what they want. Và mình hãy cho khách hàng của mình nó những gì mà họ muốn ngay trước cả khi mà họ biết là họ muốn gì. So these ideas can be brought directly into number 5. Thì I'm sorry, tất cả number 4. The magnet number 4. Thì những cái ý tưởng này có thể mang đưa vào trong cái cách mà thu phục lòng người thứ 4 này. And it's this idea that you are this living example. You don't have to say anything. It's become part of your presence. You're part of your actions. Thì cái ý tưởng này là nó giống như là bạn sẽ trở thành một cái ví dụ, một cái hình mẫu sống, một tấm gương sống mà bạn không cần phải nói gì cả. Thì đó nó là một cái phần cái sự hiện diện của bạn, một phần cái hành động của bạn. It's this leadership without words, without saying much. Đó là là lãnh đạo không lời, không cần phải nói nhiều. And all of us have specific skill sets that either we have brought into our, world, and also what we've been trained to do professionally. Thì tất cả chúng ta là có những cái kỹ năng, những cái bộ kỹ năng đặc biệt cụ thể nào đó mà chúng ta có thể đưa nó vào trong cái thế giới của mình, mà đồng thời những cái gì mà chúng ta đã từng được đào tạo được một cách chuyên nghiệp. This wonderful example of the 3 types of leaderships. Và nó có một cái ví dụ rất là tuyệt vời về 3 loại lãnh đạo, 3 cái tuýp lãnh đạo, tuýp người lãnh đạo. It's in your manual as life tool number 5. Trong tài liệu của bạn là cái công cụ cuộc sống số 5. And they can definitely help you identify where your skill set really fits. Which one of these 3 kinds are you dominantly managing with? Thì họ có thể chắc chắn mà nó giúp bạn để mà nhận ra được những cái kỹ năng của bạn nó sẽ phù hợp với cái gì ở đâu, và một trong những cái lãnh đạo này họ kiểm soát cái việc quản lý thì cái điểm mà cái điểm quan trọng mà thực sự của công cụ này is that we develop all 3 kinds with a 4-step practice. Thì là chúng ta phát triển cả 3 cái tuýp lãnh đạo này bằng cách việc thực hành 4 bước. And they certainly help us apply to the 4 magnets in forms of different leaderships. Và nó sẽ giúp chúng ta áp dụng vào trong cái 4 cái cách thu phục lòng người này trong những cái phong cách lãnh đạo khác Because nhau. individual staff members that work for you may have to be brought into the role of, say, for instance, the shepherd. Thì bởi vì mỗi một cái thành viên cá nhân ở trong đội nhóm của bạn mà đang làm việc với bạn thì có thể là họ thích cái trong cái vai trò mà người chăn cừu chẳng hạn. So we have the king as one of the types of leadership. Và chúng ta có vị nhà vua, một trong những phong cách lãnh đạo, tức là phong cách lãnh đạo của người dẫn đầu. And this person leads by example most of the time. Và người dẫn đầu thì là dẫn dắt đội nhóm bằng cách là mình trở thành tấm gương, phần lớn là trở thành tấm gương, hình mẫu. And they pretty much make all the decisions. Và phần lớn họ là cái người ra quyết định. And it can be a little bit tough to work for somebody like the king. Và thật sự nó khá là căng khó khăn khi mình làm việc cho một người là giống như là một cái người phong cách nhà vua. But the shepherd leadership is a bit different. Nhưng mà cái phong cách lãnh đạo của người chăn cừu thì có một chút khác biệt.
he or she stays in the background là cái người đó sẽ đứng ở phía hậu trường, ở phía sau, and gives a high degree of autonomy or empowerment to the people working for them. và trao cái quyền tự trị ở mức độ cao bông, tức là trao quyền cho những người mà làm việc cho họ. And that allows people the freedom of actually be responsible for their particular job in a very different way. Và họ cho phép những cái người này có được cái sự tự do, có được cái sự gọi là chịu trách nhiệm về cái công việc cụ thể của họ theo một cái cách khác biệt. So a shepherd manager is very into empowering their team. Và cái người mà quản lý theo phong cách của người chăn cừu thì là họ sẽ trao quyền cho đội nhóm. And that's very usable. You allow them to grow and then give them the opportunities. Điều này nó rất là hữu ích, bởi vì bạn cho phép họ phát triển, bạn trao cho họ cơ hội. And then the third is called the ferryman. Và cái thứ ba nó gọi là người lái đò. And that leader creates a team almost of equals. Thì cái người phong cách lãnh đạo của người lái đò cũng là tạo ra một cái đội nhóm mà mọi người bình đẳng như nhau. And they arrive at the goals together. Và tất cả họ sẽ cùng đạt được mục tiêu, cùng You can stay in the same boat at the same time. They arrive and achieve their goals together. Thì chúng ta có thể nói rằng họ đi chung một cái con thuyền và đến cùng với nhau, đi cùng lúc và đạt được mục tiêu cùng với nhau. So the four magnets are active systems of training others to lead. Thì cái 4 cách thu phục lòng người này là một cái hệ thống mà gọi là tích cực để mà huấn luyện người khác, để mà dẫn dắt. Bringing them to a higher and better place. Mình thu hút người khác để cho mình dẫn dắt mình đưa họ đi đến một cái nơi tốt đẹp hơn, cao hơn. And also practicing your own skills to evolve to become a true leader. Và đồng thời là chúng ta sẽ thực hành được những cái kỹ năng của chính mình để mình có thể là trở thành một nhà lãnh đạo thực sự. And I want to leave you with this final verse from a great second century master. Và tôi muốn để lại cho các bạn một cái câu thơ cuối cùng đến từ một cái vị thầy ở thế kỷ thứ 2. It comes from Life Tool 2 in our manual today, Lightning from Enjoyment. Là nó đến từ cái công cụ một cuộc sống số 2 trong tài liệu này, là mình tỏa sáng từ cái việc tận hưởng. And it's a correlation for authority. Và nó là một cái mối tương quan về quyền lực. And it's a verse of poetry. Và cái câu thơ của ông And it really is almost this precious golden nugget for anybody who wants to be successful using the diamond cutter principles. Và đây là một cái gọi là giống như là cái vàng nó là vàng dành cho những người mà thực sự là muốn thành công thông qua cái việc mà sử dụng những nguyên tắc của nan đoàn kim cương. So close your eyes for just 1 minute. Bây giờ chúng ta hãy nhắm mắt lại trong 1 phút. And I'll read it to you. Và tôi sẽ đọc nó cho các bạn. If it's prosperity you want, nếu như bạn mong muốn sự thịnh vượng, then share what you have with others. Thì hãy chia sẻ những gì bạn có với người khác. To become a happy person, để trở thành một người vui vẻ hạnh phúc. Be careful never to hurt a single being. Thì hãy cẩn thận, đừng bao giờ làm tổn thương bất kỳ ai. For having a face that's beautiful and handsome, và để có một gương mặt đẹp, xinh đẹp trai, thì đừng bao giờ giận dữ. To become an electrifying leader,
Và để trở thành một người lãnh đạo gọi là truyền năng lượng Always enjoy your work. thì hãy luôn luôn tận hưởng công việc của mình. For mental peace, Để có một tâm trí bình an learn to meditate. thì hãy học thiền định. And for the ultimate freedom in your life, Và để có được cái sự tự do tối hậu trong cuộc đời của bạn seek an understanding of the seeds. thì hãy tìm kiếm sự hiểu biết về hạt giống. Love, by the way, accomplishes all of them. Và cuối cùng thì là cái tình yêu thương sẽ giúp bạn đạt được thành tựu của tất cả những điều trên. So thank you all for listening about this beautiful tool. Và cảm ơn các bạn đã lắng nghe công cụ tuyệt vời này. And enjoy the rest of this amazing course, Automatic Leadership. Và hãy tận hưởng những cái bài giảng cuối còn lại trong cái khóa học tuyệt vời này. Until next Khóa học time. lãnh đạo Thank tự you. động. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Cảm ơn các bạn. Welcome, everyone, to Life Tool 8, the 4 modes of management. Chào mừng các bạn đến với công cụ cuộc sống số 8, 4 phương thức quản trị. Just as a quick review, this whole manual has been divided into 5 parts. Chúng ta sẽ có một chút ôn bài nhanh ở đây, là toàn bộ cái tài liệu này nó được chia làm thành 5 phần. The first part was all about the karma to be a leader, or the seeds to be a leader. Phần đầu tiên là tất cả đều nói về nghiệp để trở thành lãnh đạo, tức là những cái hạt giống để trở thành lãnh đạo. And the second part was all about the qualities of successful leaders. Và cái phần thứ hai là tất cả là đều nói về những cái phẩm chất của những nhà lãnh đạo thành công. This life tool falls within the third part. Và cái công cụ này là nó rơi vào cái phần thứ ba. It's about techniques of successful leaders. Đó là cái kỹ thuật của những nhà lãnh đạo thành công. Of course, the last 2 parts are about, one of them is the seeds to be a successful leader. Và hai cái phần cuối cùng là một trong đó là những bí mật để trở thành một nhà lãnh đạo thành công, kỹ thuật của những nhà lãnh đạo. And the purpose of leadership is number 5. Và cái mục đích của nhà lãnh đạo là cái phần thứ 5. So once we have our team in place, Khi chúng ta có đội nhóm rồi and we're already doing the work, và tất cả chúng ta đều đang làm việc rồi, this is where the 4 modes of management, Life Tool 8, really shines. thì lúc này là cái công cụ mà cuộc sống số 8 là 4 phương thức quản trị thực sự là tỏa sáng. So we have actually 4 options to choose from. Thì thực tế chúng ta sẽ có 4 cái chọn lựa mà mình có thể chọn lựa. Depending on what's going on in our team. Tùy theo là cái chuyện gì nó đang diễn ra trong đội nhóm của chúng ta. Now we are all leaders in some capacity, one way or another. Thì tất cả chúng ta đang là lãnh đạo với một cái năng lực nào đó, theo một cái cách nào đó. And we all want to really lead in a way that's beneficial to others and ourselves. Thì tất cả chúng ta đều muốn là mình dẫn dắt theo một cái cách mà nó mang lại cái lợi ích cho tất cả mọi người và cho cả chúng ta. In my mind, leadership, it should be easy and it should be fun. Và trong tâm trí của tôi thì lãnh đạo phải làm cái gì đó nó dễ dàng và nó phải vui vẻ. I'm wondering what you think. Do you think it's possible to lead like this? Và tôi đang tự hỏi là bạn đang nghĩ gì? Bạn có nghĩ rằng là liệu mình dẫn dắt đội nhóm theo cách này là có thể được hay không? To lead in a way that's 100% fun, 100% easy.
là mình dẫn dắt theo một cái cách là nó 100% là vui vẻ, 100% là dễ dàng. And 100% inspired. Và 100% là truyền cảm hứng. Is it possible to lead a team in a way that brings ourselves and others even more energy? Và liệu chúng ta có thể dẫn dắt một đội nhóm theo một cái cách mà nó mang lại cho chúng ta và mang lại cho mọi người là năng lượng nhiều hơn hay không? Personally, I know that it is. Về cá nhân tôi thì tôi biết là được, có thể. But then, if you were already doing that, you wouldn't need the 4 modes of management. Thì nếu mà như vậy thì nếu mà bạn cũng đang làm cái điều này rồi thì bạn có thể là bạn không cần cái 4 cái phương thức quản You trị. wouldn't need these 4 modes that are part of today's life tool. Bạn sẽ không cần cái 4 cái phương thức quản trị này là một cái phần của cái công cụ của ngày hôm nay. The point is that we need these modes because most of us don't quite have the seeds. Cái điều chính ở đây Bông là chúng ta cần cái 4 cái phương thức này là bởi vì phần lớn chúng ta là không hoàn Most toàn of có us hạt giống. don't quite have the seeds for that kind of management yet. Tất cả phần lớn chúng ta Bông là chưa có cái hạt giống để mà có được cái cách quản trị đó. Sometimes I think there's even something wrong with the word management itself. Và đôi khi Bông tôi lại nghĩ rằng có lẽ là có cái chuyện gì đó không ổn với cái từ quản trị. Especially if we direct that word towards others and not towards our own seeds. Đặc biệt là khi mà chúng ta chuyển hướng cái từ đó sang cho người khác chứ không phải là hướng về nói về cái hạt giống của mình. So these modes, they're vital for anyone who doesn't have the 100% seeds. Thì đối với những người mà chúng ta chưa có cái hạt giống thì đây là nó phần chính dành cho những người đó. Anyone in any type of management situation. Bất kể ai Bông trong bất kỳ một cái tình huống quản trị nào. Like a creative think tank maybe. Ví dụ như là mình sáng tạo ra một cái thùng bằng thép. Or a curriculum development team. Hoặc là một cái phát triển một cái đội nhóm phát triển về cái Even a tài liệu parent in a family. Hoặc là ngay cả là cha mẹ ở trong gia đình. Somebody who facilitates groups. Thì có ai đó sẽ là gọi là dẫn dắt cái đội nhóm, hỗ trợ đội These nhóm. are all places where we can use these modes of management. Đây là những cái nơi mà chúng ta có thể sử dụng 4 cái phương thức quản trị. Basically, it's as many places as you provide leadership for others. Và về cơ bản thì nó nói chung là càng có nhiều nơi mà bạn có thể mà cung cấp cái việc lãnh đạo cho người khác. Đó là lúc mà bạn cần đến cái công cụ này. So in the first slide, there were these 4 gears. For me, these modes are like 4 settings. Thì Bông trong cái slide đầu tiên này Bông là đây là những cái bánh xe Bông, nó giống như là những cái phương thức mà chúng ta đang nói, Like giống như là 4 bối settings that I cảnh. might need to turn on depending on what's happening with my team. Nó giống như là 4 cái bối cảnh mà mình cần để mình bật lên tùy theo là chuyện gì nó đang xảy ra trong cái đội nhóm của mình. Like what happens if you have a team member who habitually holds up the progress of the rest of the team? Chuyện giống như là những cái chuyện xảy ra nếu như bạn có một cái thành viên trong đội nhóm mà người mà có cái thói quen đó Bông là có được cái sự tiến bộ của từng cái thành viên, những người còn That's when I might need to turn on my powerful setting. Tức là mình có được cái người nhân viên đó có sự tiến bộ so với những người khác, thì lúc đó là mình có thể mình bật lên cái bối cảnh. I was in that setting on and off all day Tuesday this week. Thì tôi sẽ ở trong cái bối cảnh đó lúc có lúc không trong suốt cả ngày trong tuần này. So it's not my normal mode of operation.
thì nó không phải là một cái trạng thái, một cái phương thức mà điều hành thông thường của tôi. But my team really needed it. Nhưng mà đội ngũ của tôi thì thật sự cần đến nó. So I work with a team of highly skilled, highly motivated and idealistic people. Và tôi làm việc với một thành viên của môn là có cái kỹ năng cao, có được cái động lực cao và thật sự là một cái người rất là lý tưởng. And so there are times when they can get a little bit off-centered. Và thỉnh thoảng họ lại bị mất cân bằng, một chút xíu mất cân bằng. And sometimes powerful mode is just what they need. Thì đôi khi cái trạng thái mà quyền lực, cái phương thức quyền lực á, thì đó chỉ là những gì mà họ cần. And then there's other times when they push themselves too hard. Và có những lúc khác á, khi mà họ đã thúc đẩy bản thân quá nhiều. Then I know it's time to go into this other mode that we call the generous party mode. Thì tôi biết đó là lúc mà mình có thể là chuyển sang một cái phương thức mà tôi gọi là phương thức là tiệc tùng hào phóng. So as I go through these four modes in this life tool, Và vì vậy mà khi mà tôi đi qua 4 cái phương thức quản trị mà trong cái công cụ cuộc sống này, I'd like to ask you to check out which ones are your most go-to modes. thì tôi muốn các bạn hãy kiểm tra xem là những cái phương thức nào mà bạn thường sử dụng nhiều nhất. Personally, I know I need all four. Và về cá nhân tôi thì tôi biết là tôi cần cả 4. To achieve the high degree of harmony and creativity. Để mà có thể đạt được một cái mức độ hòa hợp và sáng tạo cao. That a high performance team needs. Và một cái đội ngũ mà có cái hiệu suất cao thì họ cần. So it's really an important skill to hone the ability to switch between them. Thì thực sự đó là một cái công cụ, nó là một cái kỹ năng mà rất là quan trọng mà chúng ta cần phải có một cái khả năng mà mình chuyển đổi Quickly giữa and các at 4 phương will, thức depending on what the circumstances are. một cách là nhanh chóng, nó là tùy theo và cái tình huống mà bạn đang ở trong cái bối cảnh như thế nào. It's also a really good idea to assess which ones you are weakest in. Và dĩ nhiên nó cũng là một cái ý tưởng tốt khi mà mình có thể là đánh giá những cái mà mình yếu nhất. And to practice those. Và mình thực hành nó. For me, the most difficult is the wrathful mode. Thì đối với tôi cái phương thức mà khó nhất lại là cái phương thức mà wrathful. The times that I've needed to use it are very rare. Thì cái thời gian mà tôi sử dụng nó thì nó rất là hiếm. And to tell you the truth, I really prefer never to have to pull it out of my toolkit. Và tôi thật sự mà nói thật với bạn đó là tôi thích là mình không bao giờ mình phải rút nó ra trong cái công cụ và bộ công cụ của mình. Why? Tại sao? Because it really feels like such a waste of energy to me. Bởi vì nó có cảm giác là giống như là mình rất là phí phạm năng lượng của mình. Wrathful mode, it takes a lot of deployment energy for me. Thì cái phương thức mà wrathful này là nó lấy rất là nhiều cái năng lượng của tôi. So wrath isn't the same as anger. It's not the same. Cái đây là một cái phương thức nó gọi là phương thức chuyên chế, nó không có giống như là cái sự giận dữ. Wrath is rather a positive mode and it's based on a positive motivation. Nhưng mà cái phương thức chuyên chế này nó lại dựa trên một cái cách mà gọi là trạng thái mà tích cực và dựa trên một cái động lực tích cực. So it's a positive mode based upon a positive motivation to protect others from harm. Thì đây là một cái trạng thái mà tích cực mà dựa trên cái động lực tích cực là nhằm để bảo vệ người khác không có bị gọi là suy hại, bị tổn hại.
You know, over the years, I've carefully thought about it. Và các bạn biết đó là trong nhiều năm đó Bung, tôi đã rất là cẩn thận And và really, suy nghĩ về I've điều only này. ever found 2 places where I see the need to use it. Và tôi thật sự là thấy là chỉ có 2 nơi mà mình có thể thấy là cần phải sử dụng cái phương thức này. One is where someone might hurt themselves. Một là khi mà ai đó là có khả năng làm tổn thương chính họ. And this includes at a seed level. Và nó bao gồm cả cái việc mà ở cái cấp độ về And hạt number giống. 2, where I see they might hurt the team or the company. Và cái thứ hai, trường hợp thứ hai là khi mà tôi thấy là họ có thể làm tổn hại đội nhóm hoặc là gây hại cho công ty. So if you're like me, you probably really appreciate a creative, smooth running team. Và nếu bạn giống như tôi, Bông, có lẽ là bạn sẽ rất là trân trọng Bông về những cái trạng thái mà một cái đội nhóm mà nói chung là ở trong một cái trạng thái mà vận hành suôn sẻ về sáng tạo. It's like a team that works, even though it's a bunch of people, they work as one. Thì nó sẽ giống như là một đội, tức là mọi người làm việc với nhau mặc dù là một nhóm người nhưng mà họ làm Have việc you ever been in như a là boat where a bunch of people are rowing against each other? Thì bạn đã từng ở trên một cái con thuyền nơi mà một nhóm người làm việc với nhau và cùng chèo với nhau chưa? That boat never gets anywhere. Thì mỗi người chèo theo cái cách của họ đó, Bông, họ chèo ngược nhau, thế là con tàu nó As sẽ opposed không to đi a đến đâu boat where cả. everybody rows together. Thì nó ngược lại với lại con tàu mà mọi người sẽ chèo cùng lúc với nhau. Unfortunately, sometimes my seeds present the boat where everybody's rowing against each other. Và không may là thỉnh thoảng những cái hạt giống của tôi nó lại hiển lộ ra một cái con tàu mà nơi mà mọi người chèo mà ngược nhau. When I have those kinds of seeds, I come home exhausted, or I'm exhausted just from being on the computer. Và khi mà tôi có những cái hạt giống này á, thì tôi phải về nhà mà kiệt sức luôn. Tôi thật sự kiệt sức khi mà mình ngồi ở bên máy tính, ngồi trên máy tính. Instead of getting the work done that you really want to do, you become a mediator. Thì thay vì là mình phải hoàn tất cái công việc mà mình muốn làm, thì mình lại trở thành một cái người mà gọi là đi hòa giải. You can spend the whole day mediating between 2 complaining staff members. Mình phải dành cả ngày trời để hòa giải giữa 2 nhân viên mà đang phàn nàn than phiền. So this life tool, it's like a big energy saver. Thì cái công cụ này cuộc sống này nó giống như là một cái mà giúp mình tiết kiệm năng lượng rất là lớn. If you put it into practice, nếu bạn đưa nó vào trong thực hành á, and you just pull it out when you need it, và bạn chỉ cần lấy nó ra khi bạn cần đến nó, rather than dealing with complaining staff, thay vì là mình cứ phải là xử lý những nhân viên mà hay phàn nàn, you just turn on powerful mode. Thì bạn chỉ cần bật lên cái phương thức là gọi là quyền lực. And you can leave behind the useless time wasting mental chatter. Thì bạn có thể để lại những cái phần mà gọi là làm phí phạm cái thời gian mà trong tâm trí của mình. You can keep your eye better on the goal. Nếu mà bạn luôn luôn để mắt tới cái mục tiêu của mình, and just remind the team to do the same. Thì mình chỉ cần nhắc nhở đội nhóm của mình là làm cái việc tương tự như vậy. And you know, you never have to worry if you use wrathful mode. Và bạn cũng không bao giờ phải lo lắng là nếu mà mình phải sử dụng đến cái phương thức chuyên chế. You never have to worry about feeling bad because using wrathful mode is based in kindness. Thì bạn cũng sẽ không cần phải lo lắng về cái cảm giác tồi tệ bởi vì mình phải sử dụng đến cái phương thức chuyên chế này bởi vì nó dựa trên cái lòng tử tế.
It's a kind motivation that wants the best for the person that you are showing your wrath to. Thì đó là một cái động lực tử tế khi mà mình muốn cái điều tốt nhất, những điều tốt nhất cho cái người mà mình đang thể hiện cái sự dữ của mình, cái tính dữ của mình. So this life tool gives you response options for managing different team scenarios. Thì cái công cụ này nó sẽ cung cấp cho bạn những cái sự chọn lựa về cái cách phản ứng của mình trong những cái ngữ cảnh, những cái tình huống mà quản lý đội ngũ khác nhau. So as we go into each of the modes, we can look at the scenarios where we can use the modes. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong từng cái phương thức quản trị và chúng ta xem những cái tình huống nào mình có thể sử dụng cái công cụ nào, cái phương thức nào. So I actually have a secret. Và tôi thực tế là có một cái bí mật. It's possible to plant the seeds not to managing a team. Và hoàn toàn có thể được là chúng ta có thể gieo hạt giống để mình không cần phải quản lý một đội nhóm. It's possible to have the most amazing team in the world. Và hoàn toàn có thể được là chúng ta có thể có được một cái đội ngũ tuyệt vời nhất trên thế giới này. Đó là điều có thể. And to never ever use any one of these management styles. Và chúng ta sẽ không bao giờ sử dụng bất kỳ một cái cách thức So quản trị if nào you can cả. plant a self-managing team, that's the best skill. Thì nếu như bạn có thể mà gieo hạt giống để có được một cái đội ngũ tự quản lý thì đó là cái kỹ năng tốt nhất. So how do you plant a self-managing team? Thì làm thế nào để chúng ta gieo cái hạt giống mà để có được một cái đội ngũ tự quản lý? Well, you use the tools in this manual, automatic leadership. Thì bạn có thể sử dụng những cái công cụ mà trong cái cuốn tài liệu mà lãnh đạo tự động này. So you might be asking yourself the question. Thì bạn có thể là đang tự hỏi chính mình. I know I did when I first heard about the management modes. Tôi cũng đã tự hỏi mình khi mà lần đầu tiên tôi nghe về cái phương thức quản trị. I was thinking, they're kind of conventional methods. Aren't they like the aspirin? Thì tôi suy nghĩ về nó giống như là một cái phương thức gọi là thông thường, giống như là cái thuốc aspirin. Aren't they like the stapler? Don't I need to load them to make them work? Thì nó giống như là cái đồ bọc kim là tôi không cần phải là tải cái kim, gắn kim vô để nó có Yes, tác dụng. it's true for each of those questions. Và nó đều đúng cho cả những cái câu hỏi này. Yes, they are vehicles for successful management. Nó là những cái phương tiện cho cái việc quản trị thành công. That only work if you have the seeds. Và nó chỉ có tác dụng khi mà bạn có hạt giống. Therefore, we need to plant the seeds to make them work. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải gieo hạt để mà làm cho nó có tác dụng, nó hiệu quả. And we need to clean away the seed weeds that block our successful management. Và chúng ta cũng cần phải làm sạch những cái cỏ dại mà nó đang ngăn chặn cái việc quản trị thành công của mình. So really the only thing, for me anyway, the only thing sweeter than a harmonious, successful team at work. Và cái điều duy nhất đối với tôi là cái việc mà nó ngọt ngào hơn là mình có một cái đội ngũ mà thành công, mà có được cái sự hòa hợp với nhau. It is a harmonious, successful relationship at home. Và chúng ta có được một cái mối quan hệ mà hòa hợp với nhau một cách thành công ở nhà. So you're probably thinking, what are the basic seeds I need to plant then? Thì có lẽ là bạn đang suy nghĩ là như vậy là những cái hạt giống cơ bản mà mình cần để gieo là gì? Well, you know, the seeds that we need to plant to see people respect us. Bạn biết là những hạt giống mà chúng ta cần phải gieo để nhìn thấy mọi người tôn trọng mình. And follow our instructions, that comes from intentionally doing things like enjoying our work. Và làm theo những cái lời chỉ dẫn của chúng ta
Và cái điều đó nó đến từ cái chủ đích là khi mình làm một việc là mình phải tận hưởng công việc của mình. And also speaking in meaningful and helpful ways towards others. Và chúng ta đồng thời là những cái hạt giống mà nói những cái lời mà có ý nghĩa, những cái lời hữu ích đối với người khác. By applying the four modes, we're just giving those seeds a vehicle to ripen. Thì bằng cách mình áp dụng 4 cái phương thức quản trị này thì mình thấy làm cho gieo những cái hạt giống để làm cho những cái hạt giống này nó nảy mầm để chúng ta có cái phương tiện. Thank you, Seiji. So I'm just going to give you a short description of each mode. Và bây giờ tôi sẽ mô tả từng cái phương thức quản trị. Followed by a short explanation of the circumstances where you might use it. Và nó đi cùng với lại những cái lời giải thích ngắn gọn về cái hoàn cảnh mà bạn có thể sử dụng những phương thức quản trị này. Along with an example of how to use it. Và cùng với lại cái ví dụ về cái cách mà tôi sử dụng nó như thế nào. So the first mode is peaceful mode. Cái phương thức đầu tiên nó gọi là phương thức ôn hòa. So what does this mode look like? Thì cái phương thức ôn hòa này nó như thế nào? And I chose this picture here of a team of people, everybody working together. Và tôi cho các bạn xem cái bức hình này là các bạn thấy một cái đội nhóm nó đang làm việc cùng với nhau. You almost can't tell who's the boss. Và bạn gần như có thể biết được là ai là sếp ở trong cái đội này. It's like a friendly, personable, interactive management style. Ở đây là bạn không thể nào nói được là ai là sếp, bởi vì trong nhìn mọi người là một cái phong cách quản trị nó rất là cá nhân, nó rất là tương tác với nhau, rất là thân thiện. And it fits a situation where the group that we're leading thì nó rất là phù hợp với lại một cái tình huống là cái nhóm mà mình đang dẫn dắt, mình đang lãnh đạo the group that we're leading to a better place, they're already working really well together. Là cái nhóm mà mình đang dẫn dắt họ đến một cái nơi tốt đẹp hơn, thì họ đang làm việc với nhau rất là tốt, phối hợp với nhau rất là tốt. So they're already very harmonious and they're very productive. Họ đã hòa hợp với nhau và họ rất là năng suất cao. This might be a group of people who are long-term employees. Đây có thể là một cái nhóm mà là những nhân viên mà làm việc đã là lâu dài. So it's like a group of people who can meet deadlines. Giống như là một cái nhóm mà đã có thể luôn luôn hoàn tất cái công việc trước hạn chót. And as a team, they're also working well with other teams. Và là một thành viên, mỗi thành viên là làm việc hòa hợp rất là tốt với những người khác. Hợp tác rất tốt. Some other places or scenarios where we might want to use peaceful mode. Ngoài ra những cái nơi mà những cái tình huống mà chúng ta có thể sử dụng cái phương thức ôn hòa. That could be with somebody like a new employee who really needs a lot of encouragement. Cái đó có thể là một cái ai đó mà là nhân viên mới và rất là cần cái sự động viên khích lệ. And it's important to establish trust with them. Và điều quan trọng là chúng ta cần phải xây dựng cái sự tin tưởng với họ. I said at the opening that I work with a team of very highly motivated, idealistic creatives. Và như tôi đã nói ngay từ lúc đầu là tôi làm việc với một đội nhóm mà họ có cái động lực rất là cao, rất là sáng tạo, rất là lý tưởng. And so these idealistic creative people, they've worked together long enough. Thì nó rất những cái người mà sáng tạo nên mà leader này là họ đã làm việc với nhau rất là lâu dài, đủ lâu. They've worked together long enough to have a lot of authority to make their own decisions. Họ làm việc với nhau đủ lâu để mà có được cái quyền lực để mà có thể tự mình ra quyết định. You know, I think I forgot to introduce myself. Tôi nghĩ là tôi quên mất giới thiệu bản thân mình. This is a perfect place. I'm Connie O'Brien, the president of the Yoga Studies Institute.
Tôi tên là Connie O'Brien, tôi là chủ tịch của Viện Nghiên cứu Yoga. And the team that I'm talking about is this wonderful team of people who work for the Yoga Studies Institute. Và đội nhóm mà tôi đang nói, tôi đang đề cập là một cái đội rất là tuyệt vời đang làm việc cho Viện Nghiên cứu Yoga. Together, we put in place these great protocols. Và chúng tôi cùng với nhau môn là đưa ra những cái phương thức tuyệt vời. So each member really knows what they're responsible for. Và mỗi một thành viên đều biết rất là rõ là trách nhiệm của họ là gì. And they just get the job done. Thì họ chỉ đơn giản là hoàn tất công việc. They do it so well that most of my job just is about praising them. Thì cái họ làm quá tốt đến mức độ mà công việc chính của tôi bây giờ chỉ là ca ngợi họ thôi. And most of my job is just about showing them off. Và cái phần chơi lớn công việc của tôi là hãy cho họ tỏa sáng. So in this kind Cho of họ a thể hiện. model, and the mode that I'm working in, it's a peaceful mode, and I'm almost just part of the team. Thì cái phương thức mà tôi đang sử dụng, tôi đang làm việc đó là phương thức ôn hòa, và tôi gần như là một thành viên, là một phần của đội. It's like running alongside them or serving them. Có thể là điều hành cùng với họ hoặc là ở bên cạnh họ, phục vụ họ. Monitoring their progress, not only for the task that they're working on, Quan sát cái sự tiến bộ của họ, không chỉ là những cái nhiệm vụ mà họ đang làm, but also looking at their own personal development. Đồng thời là cũng xem xét quan sát cái sự phát triển This cá nhân is của the họ. peaceful mode is really, I would say, is my primary mode. Và cái phương thức ôn hòa này thực sự là cái phương thức chính của tôi. It's the one that's it's really conducive to like a high octane production. Thì đây là một cái phương thức mà nó phù hợp với lại một cái đội ngũ mà có năng suất cao. But I said earlier that sometimes my seeds aren't always the best. Như tôi đã nói là đôi khi những cái hạt giống của tôi không phải lúc nào cũng tốt nhất. So there are times when I need to break out and go into other roles. Và thỉnh thoảng tôi cần phải dừng lại và đi qua một cái vai trò khác. For instance, earlier this week, I needed to step into a powerful mode. Ví dụ như là trong đầu tuần này tôi cần phải bước vào một cái thoát ra khỏi cái But it was only a short shift and then I was back into peaceful mode. Tôi cần phải sử dụng cái phương thức là quyền lực, nhưng mà chỉ trong một cái khoảng thời gian ngắn, và sau đó tôi quay trở lại cái phương thức ôn hòa. Whereas today, it was really all about just generosity mixed with peaceful mode. Và như ngày hôm nay chúng ta tất cả những nói về cái chúng ta có thể sử dụng cái phương thức hào phóng đi cùng với phương thức ôn hòa. So mode 2 mixed with mode 1. Thì như vậy là cái phương thức 1 nó sẽ kết hợp với lại cái phương thức 2. So these are those two ways of working with people. Those are the nicest for me. Đây là hai cái cách mà làm việc với mọi người mà nó đối với tôi là tử tế nhất, dễ thương nhất. But it is so important to know all four. Nhưng mà biết 4 phương thức quản trị nó vẫn là rất là quan trọng. Because when you have to pull them out and use them, you need to be able to do it just like that. Bởi vì đôi khi bạn có thể phải lấy nó ra để sử dụng, và bạn khi bạn cần là bạn có khả năng sử dụng nó. So in the next picture, what you're going to see is it's a picture of generous mode. Bây giờ cái bức hình tiếp theo là chúng ta sẽ thấy là cái phương thức hào phóng. So I find the description of this mode is a bit strange. It's the one where the lady is pointing. Can you guys see that image?
That Thì one, ở đây á, tôi thấy cái phần mô tả về cái phương thức này nó khá là lạ. Ta nhìn thấy cái tấm hình một người phụ nữ á, đang chỉ và các bạn It nhìn thấy seems kind of cái hình strange ảnh này. that a successful leader needs to be able to. It's like a party mode. Thì nó dường như là nó lạ là một người lãnh đạo thành công á, mà cần phải làm đó là một cái phương thức gọi là tiệc tùng. Nó giống như phương thức. And it seems a bit strange to me because its work and party don't seem to mesh really well. Thì nó khá là lạ đối với tôi bởi vì cái phương thức này nó có tác dụng. But there really is a place for it within team management. Và cái việc tiệc tùng nó không làm cho mọi thứ nó hỗn loạn, và nó thực sự là một cái nơi dành cho I often see quản trị đội ngũ. The president of DCI doing this one really well. Và tôi thường xuyên thấy chủ tịch của DCI là áp dụng cái này rất là tốt. I just had to think for a moment, is that Geshe Michael's title? Because he's the one who does this one really well. Tôi phải nghĩ trong một khoảnh khắc là cái tiêu đề, cái chức danh của thầy Geshe Michael, bởi vì thầy là cái người đã áp dụng cái phương thức này rất là tốt. Actually, he did it just this week. Và thực sự là thầy đã làm điều đó chỉ ngay trong tuần này nè. You would think that after a really hard term, like doing SEIM teacher training, thì ở các bạn hãy nghĩ là sau một cái khoảng thời gian rất là căng thẳng, làm việc căng thẳng trong cái chương trình đào tạo giảng viên SEIM của SEIM, Geshe Michael might want to just sit back and put his feet up and rest. Thì Geshe Michael chỉ muốn là ngồi xuống và cho chân của mình được nghỉ ngơi. Chỉ muốn được nghỉ ngơi thôi. He held a 3-day music festival. Mà thay vào đó thì thay vì nghỉ ngơi thì thầy lại phải tổ chức cái bữa tiệc về nhạc trong vòng 3 ngày. The idea is, when people are really exhausted, sometimes you need to pick them up. Thì cái ý tưởng ở đây là bạn biết là khi mà mọi người cảm thấy kiệt sức thì bạn cần phải là vực họ dậy. And I'm sure if all of you were here, he would have done the same thing with you. Và tôi chắc chắn rằng với những người mà đang có mặt ở đây là thầy cũng sẽ làm cái điều đó đối với bạn. So party mode is often something that you would use at the end of a time when the whole team's been working hard. Thì cái phương thức mà tiệc tùng này là điều mà bạn có thể sử dụng vào cuối một cái thời điểm mà cả đội nhóm đã làm việc rất là cực lực. You might use it with a team that's really new, like take them out to dinner. Thì bạn có thể sử dụng nó với một cái đội nhóm mà khá là mới, là đưa họ đi ăn tối. And even if it's just one new member of the team, you might invite them to dinner or take them out. Thì ngay cả là nếu như là có một cái thành viên mới trong đội bạn có thể mời họ đi ăn tối, đưa họ đi ra ngoài. Or you give them bonuses when everything is going really well. Hoặc là bạn thưởng cho họ khi mà mọi thứ nó diễn ra rất là tốt đẹp, rất là suôn sẻ. Right, so I said you might use it when a team needs a pick me up. Như tôi đã nói, bạn có thể sử dụng đến nó khi mà cái đội nhóm cần được vực dậy tinh thần. Or you might need it with a brand new team. Bạn có thể sử dụng nó với một nhân viên hoàn toàn mới. Or maybe when an existing team or team member, they've hit a bumpy patch, like they're uncertain and not confident. Thì hoặc là bạn có thể là có cái tình huống là trong đội nhóm hiện tại thì có ai đó là cần cái sự vỗ về, họ đang có cái sự không chắc chắn và không tự tin. So I told you that my team, they've been together for a while. Thì như tôi đã nói với các bạn là đội ngũ của chúng tôi đã đi cùng với nhau trong một khoảng And thời they gian. often do work really hard. Và họ thường làm việc rất là chăm chỉ, rất là cực lực. Without a break. Mà không có nghỉ ngơi. And I know that they all deserve a good party. Và tôi biết rằng họ rất là xứng đáng để mà tận hưởng một bữa tiệc tốt.
một bữa tiệc ngon. So unfortunately, we all live in different cities. Nhưng mà không may là chúng tôi lại sống ở những thành phố khác nhau. So we started to take holidays together. Và chúng tôi bắt đầu là đi nghỉ cùng nhau. Some of the team lives in Mexico. Một vài thành viên thì sống ở Mexico. And it's hard to get up to the United States. Và rất là khó để mà có thể là đến được nước Mỹ. Financially, it can be difficult. Về tài chính thì có thể là khó khăn. So my husband and I, we use our flight points to bring them up. Và chồng tôi và tôi ở bên chúng tôi đã sử dụng những cái điểm bay của mình để mà đưa họ đến. I really wish that I had planted better seeds to see my team live in the town that I live in. Tôi cũng có một cái ước muốn rằng là tôi có thể gieo được những hạt giống tốt hơn để nhìn thấy cái đội nhóm của mình sống trong cái thành phố mà tôi đang sống. Because when we're all together, it is so much fun. Bởi vì nếu mà chúng tôi được ở cùng với nhau thì nó rất là vui. Okay, so that's mode 2. It's the generous mode. Đó là cái phương thức quản trị thứ hai, là phương thức hào phóng. And the next mode is the third mode. It's powerful mode. Và cái phương thức tiếp theo là phương thức thứ ba, đó là phương thức quyền lực, dùng quyền lực. So sometimes a leader has to be a bit of an autocrat. That's a strange word. Take control. Đôi khi thì cái người lãnh đạo cần phải có một cái sự gọi là chuyên quyền, sử dụng quyền lực. Đây là một cái từ hơi lạ, tức là mình hãy kiểm soát. Like taking the reins of a team of horses and driving them towards the goal properly. Nó giống như là mình cầm dây cương của những cái con ngựa, một cái đội ngựa đó, và mình hướng nó đến cái mục tiêu một cách đúng đắn. It's not always that there's a bad thing happening or a crisis happening. Nó không phải luôn luôn là nó sẽ có những cái chuyện tồi tệ xảy ra hoặc là những cái cuộc khủng hoảng xảy ra. Sometimes it's just to help the team remain focused. Đôi khi nó chỉ là mình muốn giúp đội nhóm tập trung, còn duy trì được cái sự tập trung. Because maybe some emotional event came up. Bởi vì có những lúc có những cái sự kiện mà nó tác động đến cảm xúc nó xảy ra. So this happened for me on Tuesday of this week. Và điều này nó xảy đến với tôi vào thứ Ba tuần này. It happened to be a very emotional day for the whole team. Chúng tôi là tình cờ lại bị có một cái ngày nó rất là cảm xúc đối với cả đội nhóm. And sometimes as a manager, you just have to maintain the balance for everybody. Đôi khi là trong vai trò là người quản lý, bạn chỉ cần duy trì cái sự cân bằng cho tất cả mọi người. It's like holding the space for everybody to work well together. Giống như là mình giữ một cái không gian mà để cho mọi người làm việc tốt cùng với nhau. So powerful mode can just be about maintaining that control. Thì cái phương thức quyền lực này nó chỉ là cái vấn đề là mình hãy duy trì cái sự kiểm soát. Until everybody in the team is ready to take it back. Cho đến khi mà từng cái thành viên trong đội nhóm bắt đầu quay trở phong độ của họ. In other cases, you might need to use powerful mode. Và trong những tình huống khác mà bạn có thể cần sử dụng đến phương thức quyền lực. When a team member just doesn't respond very well to the friendly reminder. Khi mà một thành viên nào đó trong nhóm không có phản hồi một cách tích cực, một cách khi mà mình có những lời nhắc nhở thân thiện.
or generous mode. Hoặc là không đáp ứng tốt với lại phương thức hào phóng. Sometimes you have a team member that you need to monitor more closely. Đôi khi mình sẽ có những cái thành viên trong đội nhóm mà mình cần phải giám sát một cách rất là chặt chẽ. You have a team member that you have to push for firm deadlines and very specific deliverables. Và hoặc là có những thành viên mà bạn cần phải thúc đẩy họ để mà họ hoàn tất cái trước hạn chót, để mà họ có thể gọi là hoàn tất một cái việc đó cụ Sometimes thể. it's just that they can't manage their time and it seems to be that they waste a lot of time. Đôi khi chỉ là về họ không quản lý được cái thời gian của chính họ, và điều đó làm cho họ phí phạm rất là nhiều thời gian. So to use the powerful mode with this kind of a team member, it's a kindness. Thì đôi khi vì vậy mà cái việc mà mình sử dụng cái phương thức quyền lực ở đây với cái dạng mà gọi là nhân viên này thì đó là một cái sự tử tế. It's not an unreasonable imposition. Nó không phải là một cái gọi là mình áp đặt cái vị trí áp đặt vô Especially lý. if you're running a non-profit. Thì đặc biệt là khi mà bạn điều hành một cái tổ chức mà phi lợi nhuận. You're using the money that people have kindly given to you, so you need to use it carefully. Bởi vì bạn đang sử dụng tiền mà người khác đóng góp cho bạn, thì bạn phải sử dụng nó một cách rất là cẩn thận. So here it's really especially important that everyone deserves their wage. Thì ở đây đặc biệt là nó rất là quan trọng là mọi người đều xứng đáng với cái tiền lương của họ, tiền công của họ. Sometimes it's the case where everybody in the team is working hard. Và đôi khi nó là cái trường hợp là khi mà mọi người thành viên trong nhóm làm việc But rất là what chăm one chỉ. person does is works against the other. Nhưng mà rồi có một người nào đó lại làm việc ngược lại với những người khác. In such a way that the rest of the team can't get their work done. Theo một cái cách mà gọi là khiến cho những thành viên còn lại trong nhóm không thể nào hoàn tất công việc của họ được. Here's a place where you really need powerful mode. Thì đây là lúc mà bạn cần phải thực sự là sử dụng cái phương thức quyền lực. So I've worked with people who, when given, we call it given too much rope. Thì tôi làm việc với lại những người mà họ gọi là tức là họ sử dụng cho quá nhiều cái sợi dây thừng đó. Khi mà giao cho họ quá nhiều cái sợi dây thừng. Meaning that a team leader hasn't stepped in soon enough. Điều đó có nghĩa rằng là cái người lãnh đạo đội nhóm đã không có can thiệp kịp thời. Or hasn't moved from powerful mode to wrathful mode soon enough. Hoặc là đã không có kịp thời mà gọi là chuyển từ cái phương thức mà quyền lực sang cái phương thức gọi là hung dữ, cái phương thức mà. And what happens is that no one wants to work with them anymore. Và những cái chuyện xảy ra là không ai muốn làm việc với cái người đó nữa. They're less and less happy at their work. Và cái họ không có được vui vẻ, và cuối cùng là họ không có vui vẻ And trong their công việc của họ. unhappy complaints that affects the whole team if you can't turn them around. Và nó có những cái lời than phiền mà gọi là không có vui, nó ảnh hưởng đến toàn bộ cái đội nhóm, nó làm cho mình không thể nào xoay chuyển được. So unfortunately, team members like this, they really do need the wrathful mode. Thì đối với những cái nhân viên mà như thế này thì bạn thật sự phải cần sử dụng đến cái hình thức là hung dữ một tí. Or fierce mode. Tức là cái phương thức mà gọi là chuyên rất là giận dữ. Và với cái bạn hãy nhìn cái hình ở đây rất là dữ dằn. So I started the beginning of my talk saying that this is really my least favorite mode. Thì như tôi đã nói ngay từ đầu là đây là cái phương thức mà tôi không có thích lắm,
It's one that I've had to learn to practice. Đó là cái mà tôi vẫn phải học để mà thực hành, học để thực hành. I also said there are 2 times when I do feel it's necessary to use it. Và tôi đã từng nói Bôn là có 2 lần mà tôi thấy rằng là mình cần phải sử dụng nó. One is when a team member might be hurting themselves. Một lần là khi mà một thành viên trong đội nhóm có thể làm tổn thương chính họ. Or when they hurt the team or company. Hay là họ làm tổn thương cái đội nhóm hoặc là làm tổn thương công ty. And it doesn't have to be a physical hurt. It just could be a hurting themselves at the seed level. Mà ở đây nó không nhất thiết là cái sự tổn thương về mặt thể chất, mà có thể là cái sự tổn thương về chính họ ở cái cấp độ về hạt giống. So the metaphor we often use for this mode is like a parent who gets wrathful with a child. Thì Bôn cái ẩn dụ ở đây mà chúng ta có thể sử dụng cho cái phương thức này nó giống như là cha mẹ Bôn cần phải nghiêm khắc với đứa con. And the reason they get wrathful is because the child is putting themselves in harm's way. Cái lý do mà họ cần cái sự nghiêm khắc đó Bôn là bởi vì cái đứa trẻ có thể đưa nó vào trong một cái cách nào đó mà gây hại cho nó. So it's true that their reaction is emotional. Và cái sự thật là Bôn cái phản ứng của đứa bé đó có thể là rất là cảm xúc. But it's not anger in the sense of getting angry because we're not getting what we want. Nhưng mà ở đây cũng là cái nó không phải là một cái sự giận dữ, không phải là cái cảm giác giận dữ mà đó không phải là. So it's very important to know that this fierce mode, it's never used in anger. Chúng ta nhớ một cái điều quan trọng là đừng bao giờ mà sử dụng cái phương thức mà gọi là hung dữ trong cái tình huống là giận dữ, trong cái cảm xúc giận dữ. Although a manager who's really good at fierce mode, mặc dù là những cái người quản lý mà thật sự giỏi về cái phương thức hung dữ, phương thức nghiêm khắc, they're very good at pretending to be angry. Thì họ rất là giỏi trong cái việc là giả bộ giận dữ. And it's important that they do this because the team member needs to know that their work habits are not acceptable. Điều quan trọng là Bôn là họ muốn họ phải làm cái điều này là bởi vì Bôn họ muốn cái người thành viên trong đội cần phải biết rằng cái thái độ mà làm việc của họ đó, cái thói quen làm việc của họ là không thể chấp nhận được. Like immediately. Và họ cần phải cái nhân viên đó là cần phải thay đổi ngay lập tức. So I also want to emphasize how difficult this mode is to use if you've not mastered your anger. Và tôi cũng muốn nhấn mạnh một điều của Bôn là cái phương thức này của Bôn nó rất là khó sử dụng nếu mà bạn chưa tinh thông làm chủ được cái sự giận dữ của bạn. Even myself, I've had to stop myself reacting. Ngay cả chính tôi phải dừng cái việc phản ứng của mình lại. Even where it appeared to be that this fierce mode was an appropriate response. Và ngay cả mà khi mà nó có một cái trường hợp rõ ràng Bôn là cái phương thức mà gọi là hung dữ của Bôn là có một cái sự phản hồi rất phù hợp. Bởi vì lúc đó là tôi thật sự cảm thấy có một cái sự giận dữ thật sự ở trong lòng. And the only danger at that time was my ego. The only thing in danger was my ego. Và cái điều nguy hiểm duy nhất ở đây vào cái thời điểm đó Bôn là cái bản ngã của tôi, nó là cái điều duy nhất nguy hiểm, đó chính là bản ngã. Harming themselves on a seed level. Bởi vì nhân viên thì đang làm tổn thương chính họ ở cái cấp độ về hạt giống. But something really important was missing. Có một cái điều mà rất là quan trọng đã bị bỏ qua. I couldn't say that in that moment I could truly love that person. Tôi không thể nói rằng là vào cái khoảnh khắc đó là mình thật sự yêu thương cái người đó. Like a parent could for a child. Như là một cái người cha mẹ Bôn là đối với đứa con, yêu thương đứa con. So this is the most forceful mode a successful leader needs to learn. Thì đây là một cái phương thức mà gọi là bắt buộc là những nhà
lãnh đạo thành công cần phải học hỏi, cần phải học. And it's always, always, always done for the welfare of the person that they are leading. Và nó luôn luôn là được áp dụng đối với là vì cái lợi ích của người khác, cái người mà họ đang dẫn dắt. So personally, I try all other methods first, and I check my motivation before assuming this tough guy mode. Thì bản thân cá nhân của tôi luôn luôn thử tất cả các phương pháp trước, và tôi phải kiểm tra cái động lực của mình trước khi mà tôi giả định về cái phương thức mà áp dụng cho cái người này, cái người mà gọi là cứng rắn với cái người. Key to knowing whether or not it's wrath or anger. Và cái chìa khóa đây là mình phải biết rõ là lúc đó là mình đang hung dữ hay là giận dữ. If it's true that at the same time you can feel a deep sense of love for them. Và đồng thời là cùng lúc đó bạn có thể cảm nhận một cái tình yêu sâu sắc dành cho người đó. Because the only reason to take on this mode is for their sake, to help them grow. Cái lý do duy nhất mà mình phải là sử dụng đến cái phương thức này là vì cái lợi ích mà là của người đó của nhân viên mình, là giúp cho họ phát triển. So thankfully, this mode is super rare for me. Và rất là may là cái phương thức này rất là siêu hiếm đối với tôi. I mean, the situation is super rare for me to need to use it. Ý tôi là cái tình huống này nó rất là siêu hiếm cho tôi để mà sử dụng. When it comes up, I always think if only I had planted better seeds. Khi mà nó xảy ra thì là tôi luôn luôn nghĩ là liệu là mình đã gieo những cái, mình có thể nghĩ đến những cái hạt giống của mình và những cái hạt giống mình đã từng gieo. Seeds for the deeper causes, because then this person would work harmoniously with everybody else. Những cái hạt giống sâu sắc mà để mà cho mọi người làm việc với nhau, cái người này làm việc hòa hợp với những người khác. So for harmony's sake and productivity's sake, it's really important to constantly work on the deeper causes. Và để có được cái sự hòa hợp, có được cái năng suất thì cái điều quan trọng là luôn luôn làm việc với những cái mà nguyên nhân sâu xa. If I do the seed fixing on myself, then my job is so much easier. Và bởi vì là tôi tự mình khắc phục cái hạt giống của mình, như vậy thì lúc đó thì cái công việc của tôi nó trở nên dễ dàng hơn. Like I said at the beginning, the best mode is no mode at all. Như tôi đã nói ngay từ đầu là cái phương thức tốt nhất là không có phương thức nào cả. It's the self-managing team mode. Đó là cái phương thức mà đội ngũ tự quản lý với nhau. Like being an emperor of the golden wheel mode. Nó giống như là cái vị hoàng đế ở trong cái bánh xe bánh xe vàng. Where I get to see my team, they just follow my lead and we're on the best of journeys. Nên đó là khi mà tôi nhìn thấy toàn bộ đội ngũ của tôi chỉ đi theo cái sự dẫn dắt của tôi và cùng với nhau chúng tôi đi trên cái hành trình tốt nhất. So maybe if you're like me, in the sense that you're not quite experiencing those golden wheel seeds. Thì có thể là bạn giống như tôi đang tức là bạn chưa có hoàn toàn trải nghiệm được cái hạt giống mà của cái bánh xe vàng. Then you can have some fun practicing the four modes with your friends or seed partners. Thì bạn có thể là hãy vui vẻ thực hành 4 cái phương thức này với bạn bè của bạn hoặc là cái đối tác gieo hạt của bạn. Definitely do not practice it with your team at work. Và chắc chắn rằng là thực hành với lại cái đội nhóm ở nơi công việc của bạn, công sở của bạn. It's also really cool to look back through your life and see where you could have used the four modes. Và cũng rất là tuyệt vời nếu mà bạn nhìn lại trong cuộc đời của bạn, trong suốt cuộc đời của bạn là liệu đã có lúc nào mà bạn đã từng sử dụng 4 cái phương thức này hay chưa? And bring those situations to mind and visualize yourself using them.
Và hãy mang cái tình huống đó quay trở lại trong tâm trí của mình đó Bôn, và hình dung là bạn đang sử dụng đang sử dụng nó. And you kind of repurpose the memory. Và nhắm là mình nhớ lại cái ký ức của mình. Having access to these modes and the possibility to shift between them để mà có thể tiếp cận tất cả các phương thức này Bôn, và cái khả năng mà mình có thể chuyển đổi giữa các phương thức này với nhau. it's a fantastic thing to experience. Đây là một cái điều tuyệt vời ha, một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. You have more energy because you don't have to spend it on managing people. Thì bạn sẽ có năng lượng nhiều hơn bởi vì bạn không cần phải dành nó cho cái việc mà quản lý con người. Like just imagine how much more time you could devote to thinking about what you really want to achieve. Thì hãy tưởng tượng Bôn, bạn có thể có được nhiều thời gian hơn như thế nào nếu bạn có thể là dành nó để mà nghĩ đến cái việc là bạn có thể So về những cái this gì mà week bạn when muốn my đạt. team ran into a snag, Và tuần này Bôn là đội ngũ của tôi Bôn sẽ when we ran into this problem, along with doing the conventional mode management, đội ngũ của tôi là nó có vấn đề ở Bôn, và khi mà chúng tôi trải qua cái vấn đề này ở Bôn thì ở Bôn cùng với những cái phương thức quản trị thông thường, we stopped and we created a group to plant seeds to see our teammate have a more successful home life because that was the problem. Và chúng tôi đã dừng lại Bôn, và chúng tôi đã tạo ra một cái nhóm để mà gieo hạt ở Bôn, để nhìn thấy cái đội những cái thành viên trong đội nhóm của mình ở Bôn thành công trong cái cuộc sống gia đình, bởi vì đó là cái vấn đề mà của họ. So really there's no success at work if there's no success at home. Chúng ta biết rằng Bôn sẽ không có cái sự thành công ở nơi công sở nếu như mà không có cái sự thành công ở nhà. So it's really important to never forget it's always about the seeds. Thì cái điều quan trọng là đừng bao giờ quên, luôn luôn tất cả mọi thứ là đều về hạt giống. It's always about the blank white screen. Luôn luôn là cái màn hình trắng trống rỗng. And it's always way more exciting to work at the seed level. Và luôn luôn là có cái sự hào hứng hơn để mà làm việc ở cái cấp độ mà hạt giống. So thank you so much, translators. Thank you everyone for joining me today. Cảm ơn rất nhiều, cảm ơn các phiên dịch, cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự với tôi trong ngày hôm nay. For this talk on the 4 modes of management. Cho cái buổi nói chuyện về 4 phương thức quản trị.